giải cứu thành phố đồ chơi. Tại khu căn cứ Autobot. Thưa thủ lĩnh, tôi vẫn chưa hiểu tại sao một Megatron lại muốn tàn phá trái đất này. Bằng một cách nào đó, nơi này đã cất giấu khối Allspark có chứa sức mạnh khổng lồ đã tạo ra và duy trì sự sống cho cả hành tinh Cybertron. Bọn Decepticon đang gấp rút truy tìm khối Allspark để khôi phục lại hành tinh Cybertron. Đó có phải là lý do mà ngài cử chúng tôi xuống đây không? Đúng vậy, chúng ta phải tìm ra khối Allspark trước bọn Decepticon, và quan trọng hơn là đảm bảo an toàn cho trái đất. Tôi đã hiểu lý do tại sao bọn chúng không ngừng tàn phá. Tại thành phố đồ chơi. Subway, bắt chúng lại. Cứu, trời ơi, cứu tôi ơi, bỏ tôi ra đi mà. Ai dạ. Các ngươi không chạy thoát được đâu. Khá lắm Subway, Decepticon, hãy xới tung thành phố này lên và tìm khối Allspark cho ta. Không xong rồi, bọn Decepticon lại đang tiếp tục quấy nhiễu thành phố. Bi đã cố ngăn cản chúng. Autobot mau đi giải cứu Bumblebee và bảo vệ thành phố. Autobot biến hình. Optimus Prime. Replay. Grimlock. Lại là cái bọn Autobot này kìa. Decepticon tấn công. Ánh sáng quỷ diệt. Chúng liên thành. Và đây là đọc kết liễu của người. Ôi không, tất cả cẩn thận. Megatron, ngươi đúng là ngoan cố. Ta đã cảnh báo ngươi là không được đụng tới trái đất. Ngươi đừng mong cản ta khôi phục lại Cybertron. Phá hủy nơi này không phải là cách. Đây cũng là quê hương thứ hai của ta. Của ngươi chứ không phải của ta. Decepticon, tiêu diệt chúng. Đánh quạt lốc xoay. Vòng xoay công lý. Ánh sáng hủy diệt. Ngọn lửa hủy một. Đại bác công phá. Sóng âm. Ánh sáng công lý. Ha! Oh yeah. Decepticon rút lui. Rồi các ngươi sẽ phải hối hận. Tên Autobot ngu ngốc. Cảm ơn các Autobot.
Autobot đã giúp đỡ chúng tôi. Trách nhiệm của chúng tôi chính là bảo vệ mọi người khỏi sự phá phách của bọn Decepticon mà. Bumblebee làm tốt lắm, cậu không sao chứ? Chắc chắn bọn chúng vẫn chưa bỏ cuộc đâu. Ngày nào bọn Decepticon còn ở trái đất này, ngày đó chúng ta vẫn còn phải chiến đấu.